Hello anh em, chào mừng anh em đến với series puzzle của mình nhé. Mình là Long. Lần trước chúng ta đã làm xong phần player movement rồi, nghĩa là chuyển động nhân vật này. Tức là khi mình ấn bàn phím trái phải lên xuống là nhân vật nó đã chuyển động theo ý mình rồi. Thì hôm nay mình sẽ làm thêm tiếp cái phần mà camera. Tức là camera nó sẽ chuyển động theo cái nhân vật này. Thì rất là dễ thôi. Trước đây mình dùng script tạo một script là camera flow, nhưng mà bây giờ mình không dùng nữa, mình sẽ dùng cái Cinema Machine của UT luôn. Cái rất là dễ mà nó rất là mượt, camera rất là mượt mà mình không phải code nữa. Sau này nó tiện dụng cho mình sau này những cái cutscene ở trong game nữa, game lớn ấy. Game nhỏ mình chưa chắc đã cần, nhưng mà thôi mình cứ dùng. Mình sẽ vào Windows, cái phần Store của nó. Đấy. Chờ một chút, mạng này hơi lag. Mình sẽ search là Cinema Machine. Đấy. Của Unity luôn. Đây, tao về mình import, mình download rồi, giờ mình import rồi, import hết. Ok, rồi bắt xong thì nó sẽ bắt reload lại cái visual này, không sao cả, ấn reload thôi. Xong rồi thì close đi. Mình sẽ chọn cái main camera này. Để hiểu thêm về cái Cinema Machine thì ở trong đây nó đã có sẵn một cái doc của nó rồi. Anh em có thể vào đây tìm hiểu. Đây, rất là nhiều chức năng ở trong đây. Mà trong của mình thì mình chỉ cần camera follow theo cái player này thôi. Chọn main camera này, Cinema Machine Create Virtual. Cái này sau khi mà chọn xong nó sẽ tạo ra một cái máy ảo, thì cái khung game này của mình này, nó sẽ đổi, mình không quan tâm, kệ nó. Chuyển sang đây, đây là cái máy ảo của mình. Tiếp theo mình cần set cho cái trong đây là một cái là phần em này này, không ngắm gì hết. Tóm lại hai phần này do nothing và noise. Camera follow theo cái player của mình, kéo vào player. Tiếp theo phần transporter này thì mình sẽ để framing transporter. Ok, tiếp theo mình sẽ chỉnh về cái chiều cao của nó. Thì cần phải play lên đã. Play game lên thì nó mới rõ được. Mình sẽ chỉnh chiều cao một chút. Cái phần position này, rotation này mình sẽ để là 45. 45. 45. Tiếp theo mình chỉnh chiều cao đây. Đây chỉnh chiều cao, tăng lên một chút. Tăng lên bao giờ anh em thấy vừa thôi. 15. 15 đẹp chưa nhỉ? Bỏ chọn cái cam đi, nó sẽ tắt cái phần này đi. 15. Khá là to đấy nhỉ. Khoảng tầm 20 xem nào. 20. Ok, như này khả năng ok đấy. Vậy thì mình có hai thông số cần thay đổi, đấy là một chỗ rotation này và phần camera distance 20. Tắt đi. Chỉnh cái này lại là 45. Cho cái game nhìn từ trên xuống như của mình. Và cái phần này đấy là 20. Ok. Thử lại một lần nữa. Đấy. Vậy là camera nó sẽ đi theo thằng nhân vật này. Thì bởi vì mình không có cái phần ground cho nó, cho nên là mình sẽ cảm giác không có gì. Nhưng bây giờ mình sẽ thử thêm một chút, thử thêm một cái radio jack này lên này. Đấy. Chỉnh cái này reset position đi. Rồi thì mình sẽ hình dung được là nó sẽ camera nó sẽ chuyển động theo cái thằng nhân vật này, rất là mượt. Đây, anh em có thể thấy mượt tuyệt vời luôn, mà mình không cần phải viết script nữa. Đấy, đi lên này, đi xuống này, camera đã theo mình rồi, trái này, phải này. Ok, bây giờ mình đã làm xong cái phần camera movement, là camera follow theo cái character này. Ok, hẹn gặp lại anh em trong những cái clip tiếp theo.